Chào mừng bạn đến với tập đầu tiên của podcast Miss Data, nơi chúng ta sẽ khám phá những điều thú vị từ dữ liệu để bạn khám phá mọi thứ bạn muốn. Chúng ta cùng đến với tập đầu tiên là The Data of Love của HDSR, cùng lắng nghe để tìm hiểu cách đảm bảo mối quan hệ của bạn vượt qua thử thách của thời gian. Bạn đã kết hôn chưa? Dữ liệu có thể dự đoán mức độ bền vững của tình yêu đôi lứa. Hãy để chúng tôi chỉ cho bạn cách nhận diện một nửa hoàn hảo của bạn. Hãy cùng khám phá những bí mật của những mối quan hệ lâu dài và thành công. Tìm hiểu vì sao việc chọn lựa đối tác chỉ qua hồ sơ trực tuyến lại là một thách thức không hề nhỏ. Kết nối có chiều sâu, giao tiếp thẳng thắn và cùng nhau giải quyết mọi khúc mắc. Đây chính là những chìa khóa then chốt cho một mối quan hệ gắn bó và bền vững. Và đừng lo, chúng tôi sẽ chia sẻ với bạn một số lời khuyên vàng để bạn luôn giữ được ngọn lửa tình yêu bất diệt trong cuộc sống của mình. Chúng tôi khởi đầu cuộc phỏng vấn bằng câu chuyện về nguồn gốc của nghiên cứu. Hành trình bắt đầu vào năm 1972. Mục tiêu ban đầu rất đơn giản, mời các cặp đôi đến và ghi lại cuộc trò chuyện của họ sau 8 giờ không gặp nhau hàng ngày. Chúng tôi thu thập dữ liệu sinh lý của họ, từ nhịp tim, lưu lượng máu đến mồ hôi lòng bàn tay, đồng thời với video để ghi lại những phản ứng trong suốt 15 phút họ kể về ngày của mình. Tiếp theo, chúng tôi yêu cầu họ thảo luận về một vấn đề xung đột trong mối quan hệ và tìm cách giải quyết. Sau đó, khi họ xem lại video, họ sẽ đánh giá mỗi giây của đoạn phim cho chúng tôi biết họ cảm thấy như thế nào, từ cảm xúc tiêu cực đến tích cực. Nghiên cứu sơ khai của chúng tôi vào những năm 1970 đã sử dụng máy tính để đồng bộ hóa mã thời gian video với dữ liệu sinh lý. Và chúng tôi đánh giá mỗi giây của quá trình tương tác để hiểu cảm xúc của họ qua biểu cảm khuôn mặt, lời nói, giọng điệu và cử chỉ. Khi ban đầu chúng tôi chưa biết liệu mình có thể giúp đỡ họ hay không, nhưng sau vài năm, khi liên lạc lại, chúng tôi phát hiện ra rằng có thể dự đoán sự thay đổi trong mức độ hạnh phúc hoặc việc họ có duy trì mối quan hệ hay chia tay với độ chính xác hơn 90%. Điều này thực sự là một bất ngờ lớn cho chúng tôi. Vì vậy, chúng tôi tiếp tục nghiên cứu này trong suốt 25 năm qua, với các cặp đôi khác nhau từ đồng tính nam, đồng tính nữ, cho đến những người mới hẹn hò hay mới cưới. Trong phòng thí nghiệm được thiết lập ở Seattle, chúng tôi đã xây dựng một căn hộ giống hệt như thực, để các cặp đôi có thể ở đó trong 24 giờ dưới sự theo dõi liên tục của camera và thiết bị đo sinh lý. Chúng tôi không chỉ ghi lại cảm giác của họ mà còn phỏng vấn họ về mối quan hệ và phát triển các bảng câu hỏi để đánh giá điểm mạnh và thách thức của mối quan hệ. Nhờ đó, chúng tôi có thể dự đoán với độ chính xác lên tới 90% liệu mối quan hệ có bền vững hay không. 25 năm trước, chúng tôi bắt đầu hợp tác với hy vọng sử dụng những dự đoán này để phát triển một liệu pháp có thể ngăn ngừa và chuyển hóa một mối quan hệ đầy thử thách thành một mối quan hệ thành công. Trong suốt 2 thập kỷ qua, chúng tôi đã chứng minh được rằng không chỉ có thể ngăn chặn thảm họa, mà còn có thể tạo ra những thay đổi lớn bằng liệu pháp dựa trên dữ liệu. Dữ liệu, với vai trò là hướng dẫn của chúng tôi, không chỉ là cơ sở cho hiểu biết, mà còn là chìa khóa để biến đổi. Tôi thường nói rằng, việc nhận ra mình sai 60% trong khi đưa ra giả thuyết là một điều tuyệt vời, mặc dù tôi luôn hướng tới mục tiêu là 80%. Và thật là, trong vai trò của một nhà khoa học dữ liệu, hay chính xác hơn là một người ra quyết định, tôi không thể ngừng tò mò về mô hình dự đoán mà chúng tôi đang xây dựng, mà tôi nghĩ nó phải là một loại mô hình thống kê lịch sử nào đó. Chúng tôi bắt đầu với một giả định đơn giản rằng sự cân bằng giữa cảm xúc tích cực và tiêu cực là vô cùng quan trọng. Chúng tôi nhận thấy rằng ngay cả trong xung đột, một mối quan hệ lành mạnh có tỷ lệ cảm xúc tích cực gấp 5 lần so với tiêu cực. Tỷ lệ này có ý nghĩa rất lớn. Cùng với James Murray, một nhà sinh học toán học, chúng tôi đã phát triển các phương trình toán học để khai thác ý tưởng này, khám phá cách mọi người tương tác lẫn nhau và ảnh hưởng lẫn nhau qua thời gian. Nghiên cứu ban đầu này đã được thực hiện với nhiều nhóm mẫu khác nhau, từ các cặp đồng tính nam và nữ cho đến các cặp đôi ở độ tuổi 40 và 60. Chúng tôi đã theo dõi họ qua 4 giai đoạn cách nhau mỗi lần 6 năm và phát hiện ra rằng chúng tôi không chỉ có thể dự đoán liệu một cặp đôi có ở lại với nhau không, mà còn dự đoán được khi nào họ sẽ chia tay. Chẳng hạn,
Trong số các cặp đôi mới cưới, chúng tôi dự đoán rằng 17 trong số 130 cặp sẽ ly hôn trong 6 năm đầu tiên. Chúng tôi dùng cùng một biến số đã áp dụng trong các nghiên cứu khác để đạt được độ chính xác hơn 90% trong việc dự đoán những ai sẽ ly hôn. Khi so sánh với tỷ lệ ly hôn 50% trong 40 năm của người Mỹ, mặc dù khó có được số liệu chính xác do các nhà xã hội học không theo dõi một nhóm cặp đôi suốt 40 năm, họ chỉ xem xét tỷ lệ kết hôn và ly hôn. Về mặt tương thích, thật ra nó không ảnh hưởng nhiều đến việc mọi người bắt đầu mối quan hệ như thế nào. Thực tế, sự ít tương thích về mặt di truyền càng khiến họ hấp dẫn nhau hơn, như thể hiện trong nghiên cứu áo thun của Wedekind, nơi phụ nữ chọn áo thun của nam giới có sự khác biệt gen lớn hơn. Điều quan trọng hơn là cách họ kết nối, giao tiếp, bày tỏ nhu cầu và giải quyết xung đột cùng nhau. Đây mới là yếu tố dự đoán mối quan hệ thành công. Việc tìm kiếm sự tương thích từ hồ sơ không chỉ dự đoán liệu mối quan hệ có ổn định hay không, mà còn có thể đo lường mức độ hạnh phúc của họ qua thời gian, một phương pháp đã được nhà xã hội học Lewis Terman phát triển từ năm 1937. Nghiên cứu này đã được thực hiện với nhiều nhóm mẫu khác nhau, bao gồm cả các cặp đôi đồng tính. Và chúng tôi nhận thấy rằng mình có thể dự đoán liệu một cặp đôi có ở lại với nhau hay không, và mức độ hạnh phúc của họ với độ chính xác hơn 90%. Các cặp đôi mới cưới có thể được dự đoán thành công hoặc thất bại rất rõ rệt, và chúng tôi có thể dự đoán hành vi của họ khi họ trở thành cha mẹ từ những cuộc trò chuyện đầu tiên này. Để duy trì một mối quan hệ bền vững, việc các cặp đôi tương tác với nhau trong những hoạt động hàng ngày là hết sức quan trọng. Ví dụ, khi một người đưa ra giải pháp ngay lập tức thay vì lắng nghe vấn đề của đối tác, điều này có thể làm giảm độ sâu của cuộc trò chuyện và cảm xúc của người kia. Thay vì vậy, hãy thực sự đồng cảm, lắng nghe và hiểu cảm xúc của đối tác, tạo ra một không gian an toàn để họ chia sẻ mà không sợ bị đánh giá. Một ví dụ điển hình về kết nối là khi một người gọi tên đối tác và nhận được phản hồi tích cực, như một lời khen ngợi, "Ô, thật tuyệt", thay vì bị bỏ qua hoặc chỉ trích. Các cặp đôi thường xuyên có những phản hồi tích cực với những tương tác nhỏ như thế này, thường có tỷ lệ thành công cao hơn trong mối quan hệ. Một khám phá bất ngờ và quan trọng là việc nam giới chấp nhận ảnh hưởng từ phía đối tác nữ chính là một yếu tố mạnh mẽ dự đoán sự thành công của mối quan hệ. Điều này không chỉ tăng cường mối quan hệ tình cảm mà còn cả sự kết nối sâu sắc giữa hai người. Chấp nhận ảnh hưởng ở đây có nghĩa là lắng nghe, hiểu và nỗ lực tìm ra điểm chung, từ đó củng cố mối liên kết giữa hai người. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe, và tôi hy vọng những lời khuyên này sẽ giúp mọi người nuôi dưỡng và duy trì những mối quan hệ hạnh phúc, thành công.